Để phát triển mạng neuron sâu của bạn một cách hiệu quả, bạn không chỉ cần tổ chức tốt các tham số mà còn cả các siêu tham số. Vậy, siêu tham số là gì? Hãy cùng xem xét. Vậy các tham số của mô hình của bạn là W và B, và có những thứ khác bạn cần cho thuật toán học của mình, chẳng hạn như tốc độ học alpha. Bởi vì bạn cần đặt alpha, và điều đó, đến lượt nó, sẽ xác định cách các tham số của bạn phát triển, hoặc có thể là số lần lặp lại của phương pháp hạ gradient mà bạn thực hiện. Thuật toán học của bạn có những bạn biết đấy, những con số khác mà bạn cần đặt, chẳng hạn như số lượng lớp ẩn. Vì vậy, chúng ta gọi đó là L viết hoa, hoặc số lượng đơn vị ẩn như N1, N2 và vân vân. Và sau đó bạn cũng có thể lựa chọn hàm kích hoạt. Bạn có muốn sử dụng một LELU hoặc một tanh hoặc một sigmoid, hay một cái gì đó, đặc biệt là trong các lớp ẩn không? Và vì vậy, tất cả những điều này là những điều bạn cần cho thuật toán học của bạn. Và vì vậy, đây là những tham số kiểm soát các tham số cuối cùng với kép và B. Và vì vậy, chúng ta gọi tất cả những thứ dưới đây là siêu tham số. Bởi vì những thứ này như alpha, tốc độ học, số lần lặp, số lớp ẩn và vân vân, đây là tất cả các tham số kiểm soát với kép và B. Vì vậy, chúng ta gọi những thứ này là siêu tham số. Bởi vì chính các siêu tham số bằng cách nào đó xác định giá trị cuối cùng của các tham số W và B mà bạn nhận được. Trên thực tế, học sâu có rất nhiều siêu tham số khác nhau. Sau đó, trong khóa học sau, chúng ta cũng sẽ thấy các siêu tham số khác, chẳng hạn như số hạng động lượng, kích thước mini batch, các dạng tham số điều chuẩn khác nhau, và vân vân. Và nếu bất kỳ thuật ngữ nào ở dưới cùng chưa có ý nghĩa, đừng lo lắng về điều đó. Chúng ta sẽ nói về chúng trong khóa học thứ hai. Bởi vì học sâu có rất nhiều siêu tham số, trái ngược với các lĩnh vực trước đây của học máy. Tôi sẽ cố gắng nhất quán trong việc gọi tốc độ học alpha là một siêu tham số thay vì gọi nó là một tham số. Tôi nghĩ rằng trong thời đại trước của học máy, khi chúng ta không có quá nhiều siêu tham số, hầu hết chúng ta thường hơi cầu thả và chỉ gọi alpha là một tham số. Và về mặt kỹ thuật, alpha là một tham số, nhưng đó là một tham số xác định các tham số thực. Vì vậy, tôi đã cố gắng nhất quán trong việc gọi những thứ này như alpha, số lần lặp và vân vân là siêu tham số. Vì vậy, khi bạn đang huấn luyện một mảng sâu cho ứng dụng của riêng bạn, bạn thấy rằng có thể có rất nhiều cài đặt khả thi cho các siêu tham số mà bạn cần phải thử. Vì vậy, ứng dụng học sâu ngày nay là một quá trình rất thực nghiệm, nơi thường thì bạn có thể có một ý tưởng. Ví dụ, bạn có thể có một ý tưởng về giá trị tốt nhất cho tốc độ học. Bạn có thể nói, tốt, có thể alpha bằng 0,01. Tôi muốn thử điều đó. Sau đó, bạn thực hiện nó, thử nó và sau đó xem nó hoạt động như thế nào. Và sau đó dựa trên kết quả đó, bạn có thể nói, bạn biết không, tôi đã thay đổi ý định. Tôi muốn tăng tốc độ học lên 0,05. Và vì vậy, nếu bạn không chắc chắn giá trị tốt nhất để sử dụng cho tốc độ học là bao nhiêu, bạn có thể thử một giá trị của tốc độ học alpha và xem hàm chi phí kia giảm xuống như thế này. Sau đó, bạn có thể thử một giá trị lớn hơn cho tốc độ học alpha và thấy hàm chi phí tăng vọt và phân kỳ. Sau đó, bạn có thể thử một phiên bản khác và thấy nó giảm xuống rất nhanh nhưng hội tụ về. Bạn có thể thử một phiên bản khác và thấy nó, bạn biết đấy, thấy hàm chi phí kia làm điều đó. Sau đó, sau khi thử một tập hợp các giá trị, bạn có thể nói, được rồi, có vẻ như thế này, giá trị alpha này cho tôi tốc độ học khá nhanh và cho phép tôi hội tụ về hàm chi phí kia thấp hơn. Vì vậy tôi sẽ sử dụng giá trị alpha này. Bạn đã thấy trong slide trước rằng có rất nhiều siêu tham số khác nhau, và hóa ra là khi bạn bắt đầu một ứng dụng mới, tôi thực sự thấy rất khó để biết trước chính xác giá trị tốt nhất của các siêu tham số. Vì vậy, những gì thường xảy ra là bạn chỉ cần thử nhiều giá trị khác nhau và đi vòng quanh chu kỳ. Bạn thử một số giá trị, có thể bạn thử 5 lớp ẩn với số lượng đơn vị ẩn này, thực hiện điều đó, xem nó có hoạt động không và sau đó lặp lại. Vì vậy, tiêu đề của slide là ứng dụng học sâu là một quá trình rất thực nghiệm. Một quá trình thực nghiệm có lẽ là một cách nói hoa mỹ rằng bạn chỉ cần thử nhiều thứ và xem cái gì hiệu quả. Một hiệu ứng khác mà tôi đã thấy là học sâu ngày nay được áp dụng cho rất nhiều vấn đề khác nhau.
từ thị giác máy tính, đến nhận dạng giọng nói, đến xử lý ngôn ngữ tự nhiên, đến rất nhiều ứng dụng dữ liệu có cấu trúc như có thể là quảng cáo trực tuyến hoặc tìm kiếm web hoặc đề xuất sản phẩm, và vân vân. Và những gì tôi đã thấy là, đầu tiên, tôi đã thấy các nhà nghiên cứu từ một lĩnh vực, bất kỳ lĩnh vực nào trong số này, cố gắng đi đến một lĩnh vực khác, và đôi khi trực giác về siêu tham số được chuyển giao, và đôi khi thì không. Vì vậy, tôi thường khuyên mọi người, đặc biệt là khi bắt đầu một vấn đề mới, chỉ cần thử một loạt các giá trị và xem cái gì hiệu quả. Và trong khóa học tiếp theo, chúng ta sẽ thấy một cách có hệ thống. Chúng ta sẽ thấy một số cách có hệ thống để thử một loạt các giá trị. Đúng. Và thứ hai, ngay cả khi bạn đang làm việc trên một ứng dụng trong một thời gian dài, bạn biết đấy, có thể bạn đang làm việc về quảng cáo trực tuyến, khi bạn đạt được tiến bộ trong vấn đề, rất có thể giá trị tốt nhất cho tốc độ học, số lượng đơn vị phù hợp, và vân vân có thể thay đổi. Vì vậy, ngay cả khi bạn đã điều chỉnh hệ thống của mình đến giá trị siêu tham số tốt nhất hiện nay, có thể bạn thấy rằng giá trị tốt nhất có thể thay đổi 1 năm kể từ bây giờ. Có thể là do cơ sở hạ tầng tính toán, có thể là bạn biết đấy, CPU hoặc loại DPU bạn đang chạy hoặc một cái gì đó đã thay đổi. Nhưng vì vậy, có lẽ một quy tắc chung là, bạn biết đấy, thỉnh thoảng, có thể vài tháng một lần, nếu bạn đang làm việc với một vấn đề trong một thời gian dài trong nhiều năm, chỉ cần thử một vài giá trị cho các siêu tham số và kiểm tra lại xem có giá trị tốt hơn cho các siêu tham số không. Và khi bạn làm như vậy, bạn cũng dần dần có được trực giác về các siêu tham số hoạt động tốt nhất cho vấn đề của bạn. Và tôi biết rằng điều này có vẻ như là một phần không thỏa đáng của học sâu khi bạn chỉ cần thử rất nhiều giá trị với những siêu tham số này. Nhưng có lẽ đây là một lĩnh vực mà nghiên cứu học sâu vẫn đang tiến triển, và có thể theo thời gian, chúng ta sẽ có thể đưa ra hướng dẫn tốt hơn cho các siêu tham số tốt nhất để sử dụng. Nhưng cũng có thể là do CPU và DPU và mạng và tập dữ liệu đều đang thay đổi, và có thể là hướng dẫn sẽ không hội tụ trong một thời gian, và bạn chỉ cần tiếp tục thử các giá trị khác nhau và đánh giá chúng trên một số lượng lớn các tập hợp xác thực hoặc một cái gì đó, và chọn giá trị